Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Xin được chào mừng tất cả quý vị đang đến với vòng chung kết của chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Chương trình Đấu trường Võ Nhạc do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Và xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã luôn luôn theo dõi và ủng hộ cho chương trình Đấu trường Võ Nhạc từ những vòng đầu tiên. Trước khi chúng ta gặp gỡ các thí sinh xuất sắc nhất của chương trình Đấu trường Võ Nhạc năm 2018 thì hãy cùng chào đón trên sân khấu này giám khảo John Huy Trần. Và bây giờ là sự xuất hiện của giám khảo Gemma Nguyễn. Thật lớn cho giám khảo Minh Tu. Và đặc biệt trong đêm chung kết ngày hôm nay chúng ta sẽ chào đón một vị đạo diễn và xin được giới thiệu đạo diễn Lê Thanh Sơn. Vòng chung kết, 6 nhóm xuất sắc nhất sẽ tranh tài với chủ đề đất, nước, lửa, khí. Sau phần thi các nhóm, ban giám khảo sẽ chấm điểm. Sau khi cả 6 nhóm kết thúc phần thi sẽ công bố kết quả. 3 nhóm có điểm trung bình thấp nhất sẽ đồng giải ba. Ba nhóm còn lại sẽ thi tiếp ở phần đấu 3 trên cùng một đoàn nhạc để giành giải nhất nhì. Sau đó ban giám khảo tiếp tục chấm điểm. Số điểm cuối cùng của ba nhóm sẽ được tính bằng cách cộng điểm trung bình của phần thi chủ đề và phần đấu 3. Nhóm nào có điểm trung bình sau hai phần thi cao nhất sẽ trở thành quán quân. Trong trường hợp hai nhóm có điểm cao nhất mà bằng nhau thì sẽ do 101 khán giả trong trường quay bình chọn. Cơ cấu giải thưởng: giải nhất trị giá 300 triệu đồng. Hai giải nhì mỗi giải trị giá 150 triệu đồng. 3 giải ba mỗi giải trị giá 50 triệu đồng. Thưa quý vị, và bây giờ sẽ là phần trình diễn đầu tiên của đêm thi ngày hôm nay, phần biểu diễn theo chủ đề. Và chúng ta hãy cùng đến với nhóm thí sinh đầu tiên. Hãy cùng chào đón đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam với chủ đề nước. Đây thật sự là một cái thử thách rất là lớn dành cho biên đạo cũng như là cả thí sinh. Tất cả các thành viên nhóm đều có đóng góp ý kiến riêng cho phần chuyên môn cũng như là phần vũ đạo. Nội dung mà team biên đạo muốn mang đến đó là một cái vấn đề đang khá được quan tâm. Chính con người có những cái hành vi tác động đến sự ô nhiễm của nguồn nước. Qua bài biểu diễn lần này chúng tôi muốn thể hiện sự đấu tranh của nguồn nước sạch đối với nguồn nước bị ô nhiễm. Kết hợp những màn vũ đạo cũng như là những kỹ thuật chuyên môn của Taekwondo một cách sáng tạo, phá cách nhất để hình thành nên một bài biểu diễn thật bùng nổ trong vòng đấu cuối cùng lần này. This is Villain Fighting! Con người ngày càng tàn bạo với thiên nhiên. Họ không ngừng làm vấy bẩn nguồn nước bằng rác thải, hóa chất. Các dòng nước đang bị ô nhiễm nặng nề. Nước sạch dần trở nên khan hiếm
và đang kêu gào thảm thiết. Đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Cái bài trình diễn này quá là ấn tượng. Trời ơi, quá hay. Từ cái thần thái, từ cái diễn xuất, từ cái võ thuật, vũ đạo, cái gì cũng 100%. Mà thật ra cái điều mà mình bất ngờ nhất á, là khúc mà kẹp cổ đó. Kiểu như là bạn bỏ vô để cho người ta biết là chỉ là không phải Võ Việt Nam có thể làm được, Taekwondo cũng làm được. Nói chung á là bài trình diễn này quá hay, rất là tốt. Cảm ơn các bạn. Đánh giá cao, rất là cao về cái câu chuyện trong cái bài này, cái sự sáng tạo của biên đạo và cái sự sáng tạo của các em, và khi khách tụi em sử dụng cái cơ thể và cái võ thuật và cái vũ đạo để kể cái câu chuyện này hay lắm luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với số điểm của ban giám khảo dành cho đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam.
đạo và chúc mừng một lần nữa đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở phần công bố kết quả nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Một đại diện tiếp theo cũng từ bộ môn Taekwondo, những đại diện đến từ đội tuyển quyền Taekwondo thành phố Hồ Chí Minh, nhóm Người Anh Em với chủ đề của mình là khí. Khi bắt đầu tham gia chương trình đấu trường võ nhạc thì nhóm Người Anh Em không nghĩ là mình có thể đi được đến vòng chung kết, nhưng mà bằng những cái sự cố gắng và quyết tâm thì may mắn được mỉm cười với nhóm. Thì nhóm cảm thấy rất là hãnh diện vì mình đã đưa được bộ môn của mình vào đến tận chung kết. Và cái điều tự hào hơn nữa là ở các em có một cái sự cầu tiến, nó làm cho Phát có một cảm giác lúc nào cũng hào hứng và muốn tiếp tục tạo ra những sản phẩm cùng các em để làm sao mà cho có những phần trình diễn thật sự là nổi bật. Nhóm đã chọn nguyên tố là khí. Đây là cái nguyên tố mà rất là khó thể hiện. Nhóm đặt ra cái thử thách lớn này để từng thành viên của nhóm sẽ cố gắng hết sức để hoàn thiện cái phần thi của mình. Quán quân thì ai cũng muốn chạm tới nhưng mà không dám nói là mình sẽ đạt được chiếc quán quân, nhưng mà nhóm tự tin nói rằng là mình sẽ cố gắng chạm tay được tới nó.
cao quá. Được mà. So high. Come on. Cố gắng, cố gắng. Thì lúc mà mới ra đó, anh mới nói Minh Tú là wow, nhóm này có 5 bạn nữ dễ thương quá. Lúc đó là nhạc chưa lên. Tới khi nhạc lên cái mấy em biến sắc. Wow, rất là sợ luôn á. Tới khi 5 bạn áo đen ra, trời ơi, ta nói nổi da gà từng cơn luôn. Cảm ơn các bạn. Yeah. Hồi xưa giờ mình thấy rằng là ở nhóm các bạn á, bạn nam á, thường là đá những cái bảng gỗ, nhưng mà trong cái tiết mục ngày hôm nay thì là bạn nữ đá những cái bảng gỗ rồi dày. Mình nhớ không lầm cũng là đội này là bạn sử dụng cái chiêu đó, thì ngày hôm nay bạn lại sử dụng lại một lần nữa, thì nó cho được mình thấy được một cái điều á, là có những cái trong cuộc sống mình làm không được nhưng mà mình sẽ cố gắng để mình làm cho bằng được, thì mình cảm thấy rất là ngưỡng mộ. Và đối với mình thì phần trình diễn này xuất sắc. Và bây giờ xin mời ban giám khảo sẽ chấm điểm nhóm người anh em. Cảm ơn nhóm người anh em nhé. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở phần sau, phần công bố kết quả. Cảm ơn các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm sẽ thi đấu tiếp theo. Hãy cùng chào đón những đại diện đến từ đội tuyển Vô Vi Nam Thành phố Hồ Chí Minh. Vô Vi Nam 1938. Phước và Phụng muốn mang lại cho mọi người một cái tinh thần chiến đấu của võ thuật, cũng như là một cái sự đoàn kết. Với chủ đề là nước thì đây là một chủ đề rất là khó. Nhóm mình sẽ hóa thân thành nguyên tố nước để thể hiện sự mềm mại uyển chuyển nhưng không kém phần mạnh mẽ của nước, để mọi người thấy được tầm quan trọng của nước. Ở vòng này, Phụng và anh Phước sẽ cố gắng dùng đạo cụ để Vô Vi Nam 1938 mang chủ đề nước đến gần mọi người hơn. Đồng thời mình có sự kết hợp của B-boy và võ thuật, vì mình cảm thấy nó rất là có một sự liên kết với nhau rất là chặt chẽ, nên là hy vọng mọi người sẽ đón nhận nó. Nhóm Vô Vi Nam 1938 sẽ cháy hết mình trên sân khấu đấu trường võ nhạc để đem tinh túy của Vô Vi Nam đến với mọi người và làm mãn nhãn người xem. Vô Vi Nam 1938, bốn nổ quyết thắng. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious
this field and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, happy refrain. Just singing in the rain. Và đây là nhóm Vovina 1938. Mấy cái anh thích là cái sự sáng tạo, giống cái động tác cái kẹp cổ đó, mình trở thành một cái bưng bê và chuyển bạn nữ qua đi lại. Sau nó có một bạn nam cũng làm mấy cái động tác b-boy breaking, mấy cái flare, cũng có cái đẹp giống mấy cái điểm nhấn. Nếu mà mình tính riêng thì nó có mấy cái đẹp riêng, nhưng nó chưa có cái đẹp chung. Có cái bất ngờ đầu tiên á, tức là cái bài quyền của cái bạn solo đầu tiên á rất là mềm, rồi kết thúc bằng rắn như nè. Thì không biết cái đó là xuất gốc từ Vô Vi Nam á hả? Dạ. Đó, bất ngờ. Không bao giờ nghĩ rằng Vô Vi Nam có những cái uyển chuyển và mềm mại như vậy. Nhưng mà tiếc rằng là nó không có được phát triển, cái bất ngờ đó nó không được phát triển tiếp trong cái bài của mấy bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm Vô Vi Nam 1938. Chúc mừng nhóm Vô Vi Nam 1938. Chúng ta sẽ gặp lại sau ở phần công bố kết quả nhé. Thưa quý vị, và bây giờ hãy cùng chào đón trên sân khấu này nhóm Vô Vi Nam 1978 đến từ đội tuyển Vô Vi Nam trẻ thành phố Hồ Chí Minh. Nhóm Vô Vi Nam 1978 sẽ thể hiện về chủ đề khí. Nghĩa nghĩ đây là một thách thức rất là lớn đối với Nghĩa, nhưng Nghĩa sẽ cố gắng hết sức để giúp các bạn thể hiện được
Yếu tố khí là như thế nào? Một màn trình diễn rất là khó với cái nội dung là rất là trừu tượng. Nhóm muốn thể hiện cái quá trình mà không khí đang dần bị biến đổi kể từ khi con người xuất hiện. Nhóm Vô Vi Nam 1978 đã dồn rất nhiều sự nhiệt huyết cũng như là tinh thần của mình vào trong bài. Nhóm Vô Vi Nam 1978 sẽ thể hiện đúng với tinh thần đoàn kết, đó là một sức mạnh của nhóm Vô Vi Nam 1978. Và đây là nhóm Vô Vi Nam 1978.
Tất cả mọi thứ trong cuộc sống, mấy cái thành công và mấy cái thất bại, mình phải tìm cái bài học trong đó. Sau khi nói như vậy, anh sẽ đưa tụi em một cái sự thật rất là thẳng. Anh thất vọng, thực sự là thất vọng. Trong một cái vòng chung kết, một là mình che mặt của mình. Tại sao mình muốn giấu mình là ai? Một cái nữa nha, cái trang phục cũng hơi nhạy cảm vì nó hơi ôm. Mình không có thấy rõ ràng cái sức mạnh và cái đẹp của cái võ thuật, cái vô Việt Nam của mình. Lúc tụi em chạy cái bài này và tập cái bài này, cái này tụi em có tập với cái bột và cái phấn chưa? Có bao giờ chưa? Dạ chưa, lần chưa. nào. Dạ. Sai lầm. Và tụi em hiểu tại sao, và khán giả cũng biết tại sao. Sau đó lúc mình phải lột đồ và đổi cái trang phục thấy giống đau lòng cho các em. Trình diễn một cái bài mà vừa có vũ đạo vừa có võ thuật nữa mà các em lại đi bịt mặt như vậy á, thì sẽ không thở được nhiều. Tiếp theo á, là khi em sử dụng bột á, nó làm cho em những cái xuất hiện rất là nhiều lỗi. Thì em trơn và những cái động tác của em nó rất là vụng về, nó rất là người ta nhìn thấy hết, rất là nhiều lỗi. Và chị rất là xin lỗi khi mà phải nói những cái lời mà có thể khiến cho tụi em buồn, nhưng mà đây là sự thật. Dạ, em vẫn cảm ơn chị. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm Vô Việt Nam 1978. Chúc mừng một lần nữa nhóm Vô Việt Nam 1978 đã hoàn thành phần thi của mình. Chúng ta sẽ gặp nhau ở phần công bố kết quả. Cảm ơn các bạn. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm dự thi tiếp theo. Họ đã lựa chọn một nguyên tố rất bùng nổ, nồng cháy, đó chính là nguyên tố lửa. Và chắc chắn nhóm lựa chọn nguyên tố này chính là nhóm Lửa Thiên. Đây là lần đầu tiên Quý làm việc với nhóm Lửa Thiên. Theo Quý thì nhóm Lửa Thiên là một nhóm có tinh thần rất là cao. Với chủ đề là những nguyên tố thì nhóm Lửa Thiên là nguyên tố lửa. Lửa có rất nhiều là hình thái cũng như sự tượng trưng, như là trí tuệ, sự sáng tạo, sự bảo vệ, sự ấm áp cũng như sự bùng cháy. Nội dung trong bài này Quý sẽ nói lên sự đoàn kết. Mỗi thành viên sẽ tượng trưng cho một ngọn lửa nhỏ. Khi những ngọn lửa nhỏ này kết hợp lại với nhau sẽ tạo ra một ngọn lửa rất là lớn, có thể là thiêu rụi tất cả những nguyên tố khác. Đây cũng là một vòng thi cuối cùng của nhóm. Thì Quý muốn đặt trách nhiệm cao hơn và tập luyện nhiều hơn cho nhóm. Thì Quý mong trong cái bài diễn này nhóm sẽ bùng nổ trên sân khấu, giống như là cái tên của nhóm, đó là nhóm Lửa Thiên. Nhóm cảm thấy rất vinh dự vì là đại diện duy nhất của bộ môn võ cổ truyền có mặt ở vòng chung kết, và đó cũng là một cơ hội để nhóm có thể mang đến thêm một màn trình diễn và mang đến những đặc sắc của bộ môn võ cổ truyền đến gần với khán giả hơn. Ở vòng chung kết này, nhóm Lửa Thiên sẽ đem nguyên tố lửa đốt cháy sân khấu. Lửa Thiên đốt cháy.
Thật sự là nổi hết cả da gà. Nhìn những cái ánh mắt của các bạn khi mà biểu diễn, thiệt là mình cảm thấy mình vừa sợ mà vừa nể các bạn. Các bạn thể hiện một cái sự quyết tâm mà mình phải nói là mình cực kỳ ngưỡng mộ các bạn. Thấy anh Huy đang rất là phấn khích ở bên dưới. Xin mời anh Huy đầu tiên ạ. Đã quá. Quá đã. Các em cháy nguyên cái sân khấu này luôn. Cái phần mở bài, cái đội hình, cái thần thái của cái bạn nữ ở trên, mấy cái bưng bê, cái lộn qua cái đội hình, cái màn hình, cái động tác, tất cả mọi thứ nó hợp lý, nó kết nối với nhau, nó rất là đẹp nhá. Cái bài này mình không cần một cái câu chuyện, mình không cần nói gì, mình không cần kể gì, mình chỉ cần lên đây và chia sẻ cái tốt nhất của mình, chính mình là ai. Lửa Thiên quá hay, rất hay, nhiều bất ngờ, rất là nhiều bất ngờ. Anh rất là thích cái đội hình tròn, lúc có một bạn ở giữa với cái đó là cái gì? Thiền trượng. Cây trượng Quá đẹp. Rất là thích mấy cái phần solo của các bạn, lúc mình có cái binh khí và mấy bạn ở phía sau diễn với cái trống, nó rất là đẹp. Cái đội hình, cái động tác, mấy cái phần nhảy của các em. Cảm ơn các em. Và xin được mời phần nhận xét của giám khảo Gemma Nguyễn. I know, so amazing. Mình muốn khen là cái đội này là có cái sự đồng đội và có thêm cái solo làm chung với nhau cũng là mạnh, mà riêng cũng là mạnh. Khúc mà có cái kiếm á, mà cái đèn nó tối đi để cái kiến nó thể sáng lên á, những cái idea như vậy á làm các bạn là cái đội này khác cái đội khác, hiểu không? Nó sẽ là nó làm mình nổi hơn đội khác, tại mình nghĩ sâu hơn về cái bài trình diễn, cho nên nó mới là rất là hay là như vậy. So amazing, so amazing. Anh rất là tự hào khi mình là người Việt Nam qua cái phần trình diễn của tụi em. Chính xác. Tinh thần người Việt bất khuất. Anh rất là tự hào. Dạ, xin cảm ơn anh ạ. Xin mời ban giám khảo sẽ chấm điểm nhóm Lửa Thiên. Và một lần nữa chúng ta hãy dành một tràng pháo tay cho nhóm Lửa Thiên. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần biểu diễn của nhóm cuối cùng. Hãy cùng chào đón nhóm IVS với chủ đề Đất. Các em đã đặt vào chung kết, các em đã thể hiện được bản thân mình. Tôi rất vui và tự hào vì có những học trò như thế. Nhóm IVS đã thay đổi thực sự rất là nhiều. Thay đổi ở cái cách mà các bạn để ý, thay đổi cái tinh thần tập luyện và thay đổi cả mục đích sống của các bạn. Chủ đề của vòng này có 4 nhân tố, đó là lửa, đất, nước và khí. Tinh thần của cái bài này Quyên muốn thể hiện đó là cái sự đoàn kết, sự quyết tâm và giúp đỡ lẫn nhau khi mỗi lần mình gặp khó khăn. Em cảm thấy là nó rất khó và rất là trừu tượng để mà thể hiện được, thì tụi em sẽ cố gắng tìm tòi và học hỏi để làm sao mà thể hiện thật tốt được cái yếu tố đất này ở trong vòng chung kết. Bây giờ cũng như vòng nào cả, cho dù có khó khăn tới đâu, có gặp bao nhiêu chấn thương tới đâu, thì không bao giờ có hai từ từ bỏ. Khi đặt chân tới vòng chung kết này, cái điều duy nhất mà cả Quyền, anh Thân cũng như là IVS thì chỉ có hai từ để diễn tả được, đó là hạnh phúc. Điều mong mỏi nhất của chúng tôi không phải là các bạn chiến thắng cuộc thi, mà là các em chiến thắng chính mình. Quyền muốn rằng là sau khi cái cuộc thi này kết thúc, mình muốn gửi cho khán giả là mình muốn thay đổi cái hình ảnh của võ thuật, nó thay đổi con người và hơn nữa là nó thay đổi những gì mọi người nghĩ về võ thuật.
đầu tiên xin được mời phần nhận xét của anh John Huy Trần ạ. Võ thuật và kỹ thuật mình không phải là người cao nhất và mạnh nhất và tốt nhất, nhưng tụi em lấy tất cả mọi thứ tụi em đã học và tụi em sử dụng mấy cái đó và làm bằng cái cách tốt nhất của mình. Và nếu mình pha cái đó với một cái bài như vậy, với mấy cái đội hình rất là đẹp, rất là sáng tạo luôn, và mấy cái động tác hoành tráng và nhiều cái điểm nhấn, là thực sự tụi em và biên đạo của em và thầy của các em đã hiểu và tìm ra, anh nói rồi, cái chìa khóa để thành công trong cái chương trình đấu trường võ nhạc. Không phải một mình anh nhưng mà rất là nhiều người tự hào về các em. Xin được mời giám khảo Trâm Mai Nguyễn. Như chị biết là các bạn cũng mới cái đai xanh nè, phải không? Đai xanh so với lại mấy nhóm khác là đai đen hoặc là trở lên. Cho nên theo các bạn nghĩ á, thì mình yếu hơn về cái võ thuật, nó bị gặp cái khó khăn nào, các bạn đã làm sao để là vượt qua cái khó khăn đó? Động tác võ thuật tuy chúng em không bằng những cái nhóm khác, mà chúng em rất là quyết tâm, nỗ lực để mà có thể tập được và hoàn thiện những cái kỹ năng đấy thật là tốt để chúng em có thể biểu diễn ở trên sân khấu này. Đúng, chính xác. Chính xác. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm IBS. Xin được cảm ơn ban giám khảo và cảm ơn nhóm IBS. Chúng ta sẽ gặp lại ở phần công bố kết quả nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc mừng các bạn. Sáu nhóm thí sinh của chúng ta đang đứng trên sân khấu và các bạn cũng đã trình diễn hết mình ở phần đầu tiên, phần biểu diễn theo chủ đề. Ban giám khảo cũng đã đưa ra những lời nhận xét và số điểm dành cho các bạn. 3 nhóm có số điểm cao nhất sẽ là những nhóm bước vào vòng tiếp theo. 3 nhóm còn lại sẽ là 3 nhóm đồng hạng 3 của chương trình. Và bây giờ sẽ là giây phút dành cho kết quả. Thúy Vân xin được công bố 2 nhóm đầu tiên là 2 nhóm đồng hạng 3 với số điểm ban giám khảo dành cho các bạn là 7.8 điểm. Trong đó giám khảo Gemma dành cho các bạn 7.5 điểm, giám khảo John Huy dành cho các bạn 7 điểm, giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 7.5 điểm và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 9 điểm. Xin được công bố nhóm Vovinam 1978. Chúc mừng các bạn. Các bạn chính là những bạn được giải ba của chương trình. Và nhóm tiếp theo với số điểm ban giám khảo dành cho các bạn là 8.4 điểm. Giám khảo Trâm Mai Nguyễn dành cho các bạn 8.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 8 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 8.5 điểm và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 8.5 điểm. Xin được chúc mừng nhóm Vovinam 1938. Chúng ta đã có 2 nhóm đồng hạng 3 của chương trình. Thúy Vân xin được công bố nhóm có số điểm cao nhất. Và nhóm có tổng điểm là 9.8 điểm. Trong đó giám khảo Gemma dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 10 điểm. Và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 10 điểm. Xin được chúc mừng nhóm. Lửa Thiên.
Lửa Thiên chính là nhóm đầu tiên sẽ bước vào vòng tiếp theo, vòng đấu 3 để tranh giải quán quân chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Và bây giờ sẽ là kết quả của nhóm có số điểm cao thứ hai ở phần thi đầu tiên. Ban giám khảo đã dành cho các bạn số điểm trung bình là 9.5 điểm. Trong đó, giám khảo Gemma dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 10 điểm. Và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 9 điểm. Xin được chúc mừng nhóm. Xin được chúc mừng nhóm IVS. Như vậy là chúng ta đã có hai nhóm sẽ đi vào vòng tiếp theo, đó chính là nhóm Lửa Thiên và nhóm IVS. Và vị trí chỉ còn có một. Chúng ta còn lại nhóm Người Anh Em và nhóm Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam. Nhóm nào sẽ là nhóm có số điểm cao hơn và đi tiếp vào vòng tiếp theo? Giám khảo Gemma dành cho các bạn 9 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 10 điểm. Và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 10 điểm. Xin được chúc mừng nhóm. Xin được chúc mừng nhóm. Người Anh Em. Và nhóm Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam, số điểm mà các bạn nhận được là 9.4 điểm. Trong đó giám khảo Gemma dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 9.5 điểm. Và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 9 điểm. Tổng điểm của các bạn là 9.4 điểm. Một lần nữa xin được chúc mừng ba nhóm đã đi vào vòng tiếp theo, nhóm IVS, nhóm Lửa Thiên và nhóm Người Anh Em. Các bạn có thể vào bên trong để chuẩn bị cho phần thi của mình. Vâng, và khán giả hãy cho cả ba nhóm áo quân 2 của chúng ta một tràng pháo tay được không ạ? Chào mừng tất cả quý vị đang quay trở lại với chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng thi tiếp theo. Đó chính là vòng thi để lựa chọn ra ai sẽ là quán quân của chương trình Đấu trường Võ Nhạc. Và ở vòng đầu tiên, nhóm có số điểm cao nhất đó chính là nhóm Lửa Thiên. Và họ sẽ được lựa chọn thứ tự thi đấu cho đội mình và hai đội còn lại. Xin mời nhóm Lửa Thiên. Dạ, nhóm tem đã thống nhất với nhau là nhóm tem sẽ đấu thứ 3 và đội sẽ đấu thứ 2 là đội Người Anh Em, và đội đấu đầu tiên sẽ là đội IVS. Phần thi đấu 3 để lựa chọn ra quán quân chương trình Đấu trường Võ Nhạc bắt đầu.
nổi hết da gà luôn. Anh Lê Thanh Sơn, hiện tại anh đang cảm thấy cái phần trình diễn vừa rồi như thế nào ạ? Quá tuyệt vời và anh muốn coi lại. Thật sự mà nói á, là mình không chọn được và mình cảm thấy là ba đội rất là tuyệt vời. Khảo sẽ là người đưa ra quyết định. Không chọn được, không muốn chọn nhưng mà phải chọn. Mình hy vọng là không có ai nghĩ về là đang thi đấu môn nào với môn nào. Đúng. Hiểu không? You know Đúng, what I'm trying to say? đúng. Like, Cái it's này not a không phải là cuộc thi competition. như vậy. Có nhiều lần á, cái bài trình diễn của mình nó tới đây, nhưng mà mình tới cái đối kháng á, mình lại có thể cho ra cái màu của mình cho nó sắc hơn, nó tốt hơn mình. Cho nên cảm ơn các bạn nha. Bây giờ sẽ là giây phút mà cả 4 giám khảo dành số điểm cho các bạn. Đầu tiên là phần cho điểm nhóm IVS. Và bây giờ sẽ là phần chấm điểm dành cho nhóm Người Anh Em. Và bây giờ là phần chấm điểm dành cho nhóm Lửa Thiên. Vâng, như vậy là chúng ta đã có số điểm của ban giám khảo dành cho cả 3 nhóm thí sinh. Và để biết số điểm này, chương trình của chúng tôi sẽ quay trở lại sau. Quý vị đã quay trở lại với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Đây chính là 3 nhóm thí sinh đã vượt qua rất nhiều các nhóm thí sinh khác để trở thành top 3 của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Nhóm nào sẽ là quán quân và hai nhóm nào sẽ là hai á quân của chương trình? Trên tay Thúy Vân có 3 số điểm: 9.3 điểm, 9.6 điểm và 9.9 điểm. Đầu tiên chúng ta sẽ biết nhóm nào có số điểm là 9.3 điểm. Giám khảo Gemma dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 9.5 điểm. Và giám khảo khách mời Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 9 điểm. Số điểm 9.3 thuộc về nhóm IVS. Như vậy với tổng điểm là 18.8, các bạn chính là á quân đầu tiên của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Xin được chúc mừng các bạn. Và bây giờ chúng ta còn lại hai nhóm thí sinh
nhóm Lửa Thiên và nhóm Người Anh Em với 2 số điểm 9.6 điểm và 9.9 điểm. Vậy số điểm 9.9 thuộc về nhóm nào? Giám khảo Gemma đã dành cho nhóm này 10 điểm. Giám khảo John Huy đã dành cho nhóm các bạn 9.5 điểm. Và giám khảo Minh Tú cùng với giám khảo Lê Thanh Sơn đã dành cho các bạn 10 điểm. Và nhóm có số điểm là 9.9. Xin được chúc mừng nhóm. Người Anh Em. Nhóm Lửa Thiên, giám khảo Gemma dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 9.5 điểm. Và giám khảo Lê Thanh Sơn dành cho các bạn 10 điểm. Vâng, như vậy là chúng ta đang có một thế trận cân bằng khi cả hai nhóm đều có tổng điểm của các bạn là 19.4 điểm. Và với cả hai tổng điểm dành cho các bạn là 19.4 điểm, bây giờ khán giả sẽ là người quyết định quán quân của các bạn là nhóm nào. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với giây phút bình chọn dành cho 101 khán giả tại trường quay. Các bạn hãy truy cập vào website đấu trường-võ-nhạc.com để bình chọn cho nhóm mà các bạn yêu thích nhất và các bạn tin tưởng nhóm này sẽ trở thành quán quân của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Và 30 giây của 101 khán giả tại trường quay bắt đầu. There are 10 giây cuối cùng. Okay. 3 giây cuối cùng. 2, 1. Và quán quân là Người Anh Em. Và nhóm Lửa Thiên cũng đã rất xuất sắc khi về vị trí Á quân 1 với số phiếu là 49 phiếu. Và hai nhóm Lửa Thiên và nhóm IVS đã xuất sắc giành được hai ngôi vị Á quân 1 của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc với giải thưởng là 150 triệu đồng. Thúy Vân xin được mời lên sân khấu anh Nguyễn Quốc Toản, Tổng Giám đốc Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân sẽ trao giải thưởng cho hai nhóm Á quân của chúng ta. Chúng ta sẽ trao giải thưởng cho nhóm quán quân, đó chính là nhóm Người Anh Em với giải thưởng trị giá 300 triệu đồng. Xin được mời lên sân khấu anh Du Phú Nam, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Sunworld sẽ trao giải thưởng cho nhóm quán quân của chương trình, nhóm Người Anh Em.
chương trình đấu trường võ nhạc năm 2018 đã kết thúc với sự lên ngôi của quán quân nhóm Người Anh Em. Xin được cảm ơn tất cả quý vị đã luôn luôn theo dõi và ủng hộ cho chương trình của chúng tôi. Chương trình đấu trường võ nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở mùa sau. Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình.